Tại Việt Nam, nơi nào có trẻ em chưa chắc đã có trường học. Nhưng nơi nào có đảng viên chắc chắn có cơ sở của đảng. Đảng Cộng sản Việt Nam là đảng chính trị duy nhất lãnh đạo toàn bộ nhà nước và xã hội. Dù bạn là ai, doanh nhân, nghệ sĩ hay sinh viên, dù bạn có phải là đảng viên hay không, đảng vẫn lãnh đạo bạn. Đảng Cộng sản Việt Nam được tổ chức theo mô hình giống như một chiếc kim tự tháp. Ở cấp cơ sở, đảng có đến 5,3 triệu đảng viên, tức 18 người dân thì có một người là đảng viên. Trong số này, gần 1.600 đảng viên sẽ được chọn tham gia Đại hội đại biểu toàn quốc, diễn ra 5 năm một lần. Đại hội sẽ bầu khoảng 180 người trở thành ủy viên của Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam. Ban chấp hành Trung ương tiếp tục bầu chọn trong số ủy viên của mình tham gia vào Bộ Chính trị. Năm 2021, Bộ Chính trị có 18 ủy viên. Hiện nay, Bộ Chính trị có 16 ủy viên sau khi Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh bị khai trừ khỏi cơ quan này. Trong số ủy viên của Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương sẽ bầu ra Tổng Bí thư. Từ năm 2011, ông Nguyễn Phú Trọng là Tổng Bí thư của Đảng Cộng sản Việt Nam. Tuy các đảng viên được bầu chọn từ cấp cơ sở để tham gia tổ chức đảng ở cấp trung ương, tuy nhiên, những ủy viên của Ban chấp hành Trung ương Đảng đã được sắp xếp từ trước. Một trong những cách lựa chọn ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng là xoay quanh những vị trí chủ chốt trong các cơ quan của Đảng và Nhà nước. Sau Đại hội đại biểu toàn quốc năm 2021, Ban chấp hành Trung ương Đảng có 180 ủy viên, trong đó 70 ủy viên là bí thư và phó bí thư của 63 tỉnh thành, 28 ủy viên là các cán bộ chuyên về tổ chức đảng cấp trung ương, 23 ủy viên là đại diện của quân đội, 22 ủy viên là các thành viên của chính phủ, tức là thủ tướng, phó thủ tướng và các bộ trưởng. Công an có 6 ủy viên, Tòa án Nhân dân tối cao và Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao có 3 ủy viên. Các ủy viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội chiếm 10 ghế, 6 ghế dành cho các tổ chức chính trị, xã hội. Còn lại, 12 ghế thuộc về người đứng đầu Ngân hàng Nhà nước, Kiểm toán, một số trường đại học, viện nghiên cứu, tạp chí Cộng sản, nơi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng từng làm lãnh đạo và đặt chân vào Ban chấp hành Trung ương Đảng và một số cơ quan khác. Việc bầu Ban chấp hành Trung ương Đảng và Bộ Chính trị luôn diễn ra trước kỳ bầu cử đại biểu Quốc hội. Tuy Quốc hội là cơ quan bầu ra các chức danh như Thủ tướng, Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội, nhưng các chức danh này đã được lựa chọn từ trước, nằm trong số các ủy viên của Bộ Chính trị. Về Quốc hội, tỷ lệ đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam trên tổng số đại biểu Quốc hội của Việt Nam còn vượt xa hơn cả Trung Quốc. Năm 2021, trong 499 đại biểu Quốc hội được bầu thì có 97% là đảng viên, tương đương với 485 người. Tỷ lệ này tại Quốc hội Trung Quốc là 66%. Đồng thời, trong 485 ghế này thì có 110 ghế thuộc về những ủy viên của Ban chấp hành Trung ương Đảng. Giống như các nước khác, Quốc hội có quyền bầu chánh án Tòa án Nhân dân tối cao. Tuy nhiên, tại Việt Nam, vị chánh án này phải là ủy viên của Ban chấp hành Trung ương Đảng. Quân đội Việt Nam do Quân ủy Trung ương nắm quyền lãnh đạo tối cao. Tuy nhiên, người đứng đầu quân ủy không phải là một quân nhân mà là Tổng Bí thư Đảng. Đảng lãnh đạo trực tiếp quân đội là mô hình tương tự như Trung Quốc. Tập trung dân chủ là nguyên tắc hoạt động quan trọng nhất của Đảng. Nguyên tắc này giống như việc điều hành đất nước dưới chính quyền quân quản. Theo điều lệ Đảng, cấp dưới phải phục tùng cấp trên, cá nhân phải phục tùng tổ chức. Một khi Đảng đã quyết định, đảng viên không được phép công khai ý kiến trái ngược hay chống lại quyết định của Đảng. Về nguyên tắc, các nghị quyết của Đảng được thông qua dựa trên số phiếu biểu quyết. Đây là một thực hành dân chủ. Tuy nhiên trên thực tế, khó mà biết chắc được điều này vì các phiên thảo luận của Đảng là bí mật.
Cuối năm 2022, cả nước có 51.827 cơ sở đảng. Mỗi tỉnh, thành có hơn 800 cơ sở của đảng. Những cơ sở này phân bố ở khắp tất cả các lĩnh vực nhằm đảm bảo sự kiểm soát toàn diện của đảng đối với xã hội. Chẳng những đảng viên không được chống lại nghị quyết, đường lối của đảng, mà người dân bình thường cũng không được phép có ý kiến trái ngược. Nhiều nhà hoạt động nhân quyền, doanh nhân, luật sư, nhà báo đã bị cầm tù hoặc phải ra nước ngoài tị nạn vì chỉ trích chính sách của đảng. Bộ luật hình sự có nhiều quy định nhằm bỏ tù những người bất đồng chính kiến ở các mức độ khác nhau. Nặng thì áp dụng các tội danh như tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân với mức hình phạt lên đến tử hình, hoặc tội tuyên truyền chống nhà nước với án tù lên đến 20 năm. Nhẹ thì tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ nhằm xâm phạm lợi ích của nhà nước với mức án lên đến 7 năm tù giam, hoặc tội phá hoại chính sách đoàn kết có thể bị kết án lên đến 15 năm tù giam. Việc trừng phạt những cá nhân bất đồng này được đảng cho rằng nhằm đảm bảo tính ổn định của thể chế, hay nói cách khác là bảo vệ sự lãnh đạo toàn diện của đảng. Cảm ơn các bạn đã xem video của Luật Khoa. Bạn có thể xem thêm các sản phẩm đa dạng khác của Luật Khoa tại website luatkhoa.com hoặc đăng ký thành viên miễn phí qua email để nhận sớm nhất những sản phẩm của Luật Khoa tại đường link trên màn hình. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.